Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đại dịch Covid-19 kéo đến, việc mưu sinh của cộng đồng người Việt tại Nga trở nên ảm đạm. Tuy nhiên, mọi người vẫn đang nương tựa vào nhau và chờ đợi những điều tốt đẹp sẽ đến. Nếu tính từ năm 1981, khi có hơn 210.000 người Việt sang lao động và hợp tác ở Liên Xô, đến nay đã gần 40 năm, đã có tới 3 thế hệ người Việt ở nước Nga sống chủ yếu bằng việc kinh doanh ở chợ, làm xây dựng nhỏ, làm nông trại và dịch vụ. Những tháng qua, hầu như các kênh truyền hình của Nga mỗi ngày đều dành một thời lượng lớn để thông báo liên tục về tình hình lây nhiễm virus, các hoạt động y tế, phổ biến cách phòng tránh dịch bệnh. Người Việt ở nơi đất khách theo dõi tin tức, lo cho công việc làm ăn sa sút, sức khỏe của mình nơi vắng những người ruột thịt. Sau rằm tháng Giêng, bà con về nước ăn Tết trở lại Nga, phấp phỏng đồn đoán nhau, nào là bên Nga họ sẽ kiểm dịch thử máu rất căng, nào là ai bị nhiễm virus corona mới là bắt quay lại. Nhưng sự thật không phải như vậy, xuống máy bay, dòng người vẫn lũ lượt ra khỏi cửa biên phòng, hải quan như từ trước tới nay. Chẳng có ai bị hỏi han hay ách lại vì lý do phòng dịch, chỉ thấy ở cạnh tường, lối ra vào, có một bàn y tế, có các dụng cụ xét nghiệm, ba cô mặc áo blue trắng, đeo khẩu trang, lơ đãng ngắm dòng người qua lại. Nhưng chỉ sau đó một tuần, gần cuối tháng 2 thì tình hình khác hẳn. Các chuyến máy bay từ nước ngoài về Nga đều bị kiểm tra, thử nhiệt độ hành khách rất nghiêm ngặt. Những người bị nhiễm virus corona mới ngay lập tức được đưa ngay vào bệnh viện. Số người có dấu hiệu nhiễm yêu cầu cách ly tại gia và khai báo y tế hàng ngày khi bị ho, bị sốt, có người đến theo dõi. Chính quyền còn đưa ra các hình phạt khá nặng nề là ai bị nhiễm, cố tình ra khỏi nhà không tuân thủ các quy định y tế sẽ bị phạt tới 5 năm tù hoặc phạt tiền rất nặng. Người ta cho rằng hình thức cách ly tại gia này dường như không có tác dụng bởi vì người bệnh sẽ lây sang người thân lại lây sang hàng xóm, ra chợ búa và các phương tiện công cộng như thể cấp số nhân. Và một sự thật hiển nhiên là các ca nhiễm bệnh ở Nga, đặc biệt là thủ đô Moscow, tăng lên chóng mặt từ 21 ca công bố ngày 17 tháng 3, hơn một tháng rưỡi sau, ngày 3 tháng 5 đã lên tới 10.633 người. Và ngày 11 tháng 5, đỉnh điểm là 11.656 ca nhiễm. Cuộc duyệt binh lớn nhất kỷ niệm 75 năm chiến thắng phát xít dự định tổ chức tại Moscow ngày 9 tháng 5 bị hoãn lại. Phải thừa nhận rằng hệ thống y tế của Nga khá tốt. Toàn liên bang có tới hơn 5.400 bệnh viện lớn và 19.100 cơ sở y tế. Trong đó, thủ đô Moscow có tới 276 bệnh viện đa khoa tầm cỡ như bệnh viện Bạch Mai, có khả năng tiếp nhận bệnh nhân virus corona mới. Tuy vậy, những ngày đầu tháng 5, ngày nào các đoàn xe cứu thương nối nhau đến các khu bệnh viện lớn, có hôm tắc nghẽn vì đông người nhập viện, chờ hơn 2 tiếng. Trong thành phố, bất cứ khu vực nào có tin báo có người nhiễm virus là lập tức xe cứu thương đến ngay. Trên xe, ngoài lái xe luôn có bác sĩ và một y tá. Kiểm tra bệnh nhân xong là đưa đến ngay bệnh viện. Chính quyền quyết định xây dựng khẩn cấp trong tháng 5 một khu bệnh viện dã chiến ở ngoại ô Moscow với hơn 10.000 giường bệnh, phòng khi số bệnh nhân tăng ngoài khả năng kiểm soát. Cuối tháng 3, lệnh phong tỏa được ban bố đối với các chủ thể và thành phố Liên bang Nga, trong đó có thủ đô Moscow được coi là trọng điểm. Mọi người bắt buộc ở nhà, không đến nơi làm việc, chỉ có thể ra ngoài trong phạm vi hẹp, phải đeo khẩu trang, chỉ có nhà băng, cửa hàng thực phẩm và hiệu thuốc mới được mở cửa. Những ngày cuối tháng 2 có tin đồn là công an kiểm tra rất nghiêm ngặt những người Trung Quốc hoặc ở Trung Quốc sang, ở đất nước được cho là phát sinh của dịch bệnh. Ai đi lại trong metro khi bị công an hỏi câu cửa miệng là tôi là người Việt Nam thì sẽ được cho đi dễ dàng, còn nếu là người Trung Quốc sẽ phải cách ly ngay và kiểm tra nhiệt độ. Trường hợp người Việt đầu tiên được ghi nhận là nhiễm dịch vào ngày 27 tháng 3, hai vợ chồng kinh doanh đồ khô thực phẩm ở một ký túc xá ở phía bắc thành phố. Sau đó 6 thành viên còn lại trong gia đình người Việt đó cũng dương tính với virus corona. Sau đó các ca nhiễm tăng đột biến trong một khu ngoại giao đoàn nơi chỉ có người Việt thuê ở. Theo các thông tin trên các mạng xã hội, cho đến ngày 15 tháng 4 đã có hơn 120 người bị nhiễm. Trong số đó đã có gần 10 người chết. Con số người nhiễm và người chết tăng dần lên một cách lặng lẽ và ghê sợ. Mọi người gọi điện cho nhau, nhắn tin cho nhau và đăng lên các trang Facebook các sự kiện xảy ra tại các khu sinh sống và các chợ. Con số các ca nhiễm tăng lên nhanh nhất trong tháng 4 và đầu tháng 5. Khác với người Việt ở châu Âu, người Việt ở Nga chủ yếu sống co cụm tại các ký túc xá mà từ lâu người ta quen gọi là ốp, và các khu ngoại giao đoàn mấy chục năm qua đã biến thành khu sinh sống của bà con ta. Một phần do khó khăn, một phần do sống tập trung gần khu chợ. Thường dùng người Việt Nam sinh sống trong một căn hộ chừng 50 mét vuông, có những căn hộ tam đại đồng đường, ăn ở chật chội, mật độ sinh hoạt thế này khó lòng mà cách ly được. Ngay sau Tết Nguyên đán, hàng chục chủ hàng người Trung Quốc cấp tốc sang Nga. Khi ở Vũ Hán và các thành phố lân cận đã trở thành ổ dịch của thế giới, các chủ hàng này tranh thủ thời gian đến các chợ để gấp rút thu gom hàng hóa và thanh toán tiền nong với các chủ người Việt đang là đối tác kinh doanh của họ. Khi đó, hầu như chưa ai đề phòng, các nhà hàng, các điểm giao dịch vẫn đông đúc, nên đây chính là nguồn lây lan trực tiếp và nhanh chóng cho bà con người Việt ta. Hàng chục ngàn người Việt buôn bán tại các chợ Liblino, Sadovod, chợ km 19 và trung tâm thương mại Incentra mỗi ngày đều thông tin với nhau về số ca nhiễm trong cộng đồng trên các phương tiện thông tin xã hội. Họ không muốn đưa lên đài, báo chính thống vì biết đâu có những người dân sở tại không thiện chí, thấy ca nhiễm nhiều lại cho rằng người Việt là ổ dịch thì nguy hiểm bội phần. Về sau,
Khi được biết các bệnh viện Nga chữa miễn phí, không đòi hỏi thủ tục phức tạp và xe cứu thương đến đón tại nhà, bà con mới mạnh dạn khai báo và gọi xe cấp cứu vào nằm viện. Ở bệnh viện, họ được hưởng chế độ như người Nga, được chạy chữa, được ăn uống và phục vụ cho đến khi ra viện. Khi ra viện, xe đưa đến tận nhà và được cấp thuốc dùng trong thời gian theo dõi. Từ ngày 30 tháng 3, theo sắc lệnh của thị trưởng thành phố Moscow, ông Sergei Sobyanin, thành phố Moscow sẽ thực hiện chế độ cách ly. Mọi cư dân Moscow chỉ được phép rời nhà trong các tình huống cấp cứu, tới nơi làm việc vì không thể làm việc từ xa, tới cửa hàng tạp hóa hay cửa hàng thuốc gần nhất, dắt thú đi trong vòng bán kính 100 m quanh nơi ở và đi đổ rác. Mặc dù ai cũng đoán biết được điều này sẽ xảy ra, nhưng lệnh cách ly vẫn rất đột ngột, làm đảo lộn toàn bộ cuộc sống của cư dân Nga, đặc biệt là sinh kế của hàng chục nghìn người Việt đang cư trú tại Moscow. Hơn 5 năm về trước, cộng đồng người Việt, ngoài các hội người Việt, hội khoa học kỹ thuật, hội văn học nghệ thuật, hội doanh nghiệp ra, còn tồn tại 18 hội đồng hương khác mà logo treo thành một dãy trên báo Nga.com. Nhưng sau đó, đại đa số các hội đồng hương đã lặng lẽ thu quân cho đến khi cơn đại dịch xảy ra, chỉ còn vài ba hội tồn tại bộ máy. Một điều rất bất ngờ, ngay sau khi thành phố ban lệnh phong tỏa, lập tức trên các trang mạng xã hội lần lượt xuất hiện các tổ chức và cá nhân thiện nguyện giúp đỡ cộng đồng. Nổi bật là Sĩ Bang Hồ, Thanh Tuấn, Đỗ Quý Dương, Vinh Hà, vân vân. Các cá nhân này đứng ra hoàn toàn tự phát với mục đích giống nhau là cung cấp thông tin cho cộng đồng, hỗ trợ phiên dịch và sinh hoạt. Đồng thời bên đại sứ quán, ban công tác cộng đồng cũng đã có mặt kịp thời, sát cánh cùng các nhóm thiện nguyện với những cán bộ năng nổ như Lý Tiến Hùng và các sinh viên trường y khoa cũng như các trường đại học khác. Với những người mới có biểu hiện sốt, chưa khẳng định lây nhiễm, không đến bệnh viện thì có nhóm bác sĩ hỗ trợ điều trị COVID-19 tại nhà đảm nhận. Họ là những người có kiến thức về y học, tận tâm, luôn tìm đến tận nhà bệnh nhân để thăm khám cho họ. Mà Moscow thì rộng mênh mông, xe riêng không được đi lại, đi đến đâu cũng bằng phương tiện công cộng, bình thường khó lòng đến được. Nhưng khi có người Việt gặp hoạn nạn, họ bất chấp thời tiết cũng như mọi trở ngại. Lẽ ra hàng ngàn sinh viên, nghiên cứu sinh Việt Nam sau khi thi xong hết hạn giấy tờ, những người thăm người thân hết hạn cư trú phải về nước, nhưng chính quyền Nga đã mặc nhiên gia hạn cho họ đến khi có máy bay về nước. Thủ đô Moscow có tới 5 sân bay dân dụng, 7 sân bay quân sự, thể thao, huấn luyện. Những năm trước, người Việt đi sang Nga bằng Vietnam Airlines chỉ qua sân bay Domodedovo ở phía tây nam thành phố, còn bay qua hãng Aeroflot thì sân bay quốc tế Sheremetyevo ở phía bắc Moscow. Cả hai hãng năm 2019 mỗi tuần có tới 10 chuyến, trong đó Vietnam Airlines khai thác 3 chuyến. Bắt đầu từ ngày 2 tháng 7 năm 2019, các chuyến bay đều chuyển về sân bay quốc tế Sheremetyevo, cách trung tâm thủ đô 60 km. Cứ mỗi chuyến bay có tới 350 hành khách cả Tây lẫn ta, thì mỗi tháng tính sơ sơ lượng khách vừa về vừa sang là 28.000 người. Dòng xe đưa đón cuồn cuộn khách đến, khách đi tại các cửa sân bay suốt cả ngày lẫn đêm. Từng đoàn khách du lịch Việt Nam, dáng người không lẫn vào đâu được, xếp hàng rồng rắn, nháo nhác trước các quầy làm thủ tục. Nhưng từ sau Tết Nguyên đán 2020, chỉ còn lác đác 50 đến 70 người đi về trong mỗi chuyến bay. Và cho đến ngày 29 tháng 2 thì lịm hẳn, các chuyến bay quốc tế ngừng lại. Sau đó các chuyến bay nội địa ở Nga cũng hạn chế dần, và mãi đến cuối tháng 6 mới nối lại. Không tính được con số cụ thể là bao nhiêu, nhưng chắc chắn là có tới hàng nghìn người Việt Nam đọng lại ở Nga không thể hồi hương. Đó là những sinh viên, nghiên cứu sinh đã học xong, những người thăm người thân hết hạn visa, cán bộ sang công tác hết hạn và doanh nghiệp sang nghiên cứu thị trường, vân vân. Từ đầu tháng 5 năm 2020, thông tin về chuyến bay cứu trợ đưa công dân về nước xuất hiện trên các trang mạng xã hội với cái tên thời sự là chuyến bay giải cứu. Sau đó, trên trang web chính thức của đại sứ quán và các nhóm hỗ trợ cộng đồng đã đăng tải thông tin về chuyến bay, đưa ra các tiêu chí cụ thể cho hành khách bay chuyến đầu tiên. Đó là những người không nhiễm virus corona, người cao tuổi, người có nhu cầu cấp thiết. Mỗi người có một tờ khai, gửi email lên phòng lãnh sự xét duyệt. Không ai thắc mắc mảy may về giá cả. Nhưng trên các trang mạng xã hội lại râm ran về dịch vụ, đẩy giá vé lên chóng mặt. Người cần kíp về thì không đến lượt, người có tiền thì ung dung lên máy bay, một mất 10 ngờ. Sự đồn đại cũng gây ra ảnh hưởng trong cộng đồng như một dấu hỏi nhức nhối không lời giải đáp. May thay, qua một vài nạn nhân tố giác, người ta đã phát hiện ra và đang truy lùng Trịnh Vũ N, một chuyên gia lừa đảo có khuôn mặt rất thư sinh, đứng ra nhận lo vé cho những ai muốn có tên trong danh sách về nước. Hàng loạt người một phần vì sốt ruột, phần vì cả tin rằng có ai lại nỡ lừa dân trong lúc đại dịch nên đã chuyển vào tài khoản của Trịnh Vũ L một số tiền mua chỗ, có khi gấp đôi giá hàng không quy định. Tổng số tiền mà Trịnh Vũ L lừa đảo cho đến thời điểm này lên tới hàng trăm triệu. Rất có thể vẫn còn có các đại lý, một vài nhân vật hữu danh làm tiền theo dạng này mà chưa bị phanh phui, bởi có thể họ đã làm trót lọt được một số vi vụ. Ngày 12 tháng 5 năm 2020, chiếc máy bay Boeing 787-10 khổng lồ của Vietnam Airlines mang số hiệu VN62 chở theo hành khách Nga hồi hương và mang theo một số vật tư y tế từ Việt Nam sang đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Sheremetyevo. Sau đó, chuyến bay Moscow Hà Nội mang theo 340 hành khách Việt Nam trở về Tổ quốc. Những người có tên trong danh sách về nước bắt buộc phải trình báo cho cơ quan chức năng Nga kết quả xét nghiệm y tế trong vòng 72 giờ, được phát đồ bảo hộ y tế trong suốt chuyến bay, phải đến sân bay từ rất sớm để làm các thủ tục cần thiết. Hàng trăm người xếp hàng trong phòng đợi chuẩn bị lên máy bay, mặc đồ bảo hộ kín mít giống hệt như những nhà du hành vũ trụ.
Rạng sáng ngày 13 tháng 5, máy bay hạ cánh xuống Vân Đồn, toàn bộ hành khách đều được xử lý sát trùng bằng hóa chất đặc biệt, kể cả hành lý xách tay và hành lý ký gửi. Họ được đưa đến khu cách ly, theo dõi y tế và chu cấp miễn phí toàn bộ việc ăn ở trong suốt 2 tuần lễ. Nhưng 340 người chỉ là một phần của hàng nghìn người đang chờ đợi chuyến bay tiếp theo. Phải đợi gần 2 tháng sau, ngày 9 tháng 7 mới có thêm được một chuyến chở hơn 300 công dân về sân bay Cần Thơ. Mọi thủ tục cách ly đều thực hiện như công dân các nước khác về, nhưng Bộ Ngoại giao và Bộ Y tế lưu ý rằng Nga hiện là một điểm dịch nóng của châu Âu về số lượng ca nhiễm virus corona, nên việc tổ chức đón tiếp và cách ly rất chu đáo và nghiêm ngặt. Và cũng đúng thêm sau 2 tháng, ngày 9 tháng 9 lại có tiếp một chuyến bay về Cam Ranh. Mặc dù trước đó chưa đầy một tuần, có một chuyến bay của Bộ Quốc phòng đưa bộ đội sang dự chương trình xe tăng hành tiến Army Game 2020 về nước. Theo một thông báo mới nhất của Bộ Ngoại giao và hãng hàng không Việt Nam, từ giữa tháng 9, các công dân về nước phải nộp tiền cách ly và ăn ở. Thiết nghĩ quy định này là phù hợp với tình hình của đất nước. Như vậy, sau hơn 7 tháng, một số công dân Việt Nam đã trở lại Tổ quốc, tạm thở phào chia tay với nước Nga, nơi mà cho đến đầu mùa thu này, mỗi ngày vẫn có trên 5.500 người lây nhiễm. Và cũng theo tin của Hàng không Việt Nam, sau 7 tháng gián đoạn, bắt đầu từ 17 tháng 9 năm 2020 mới nối chuyến bay thương mại tới 6 nước châu Á, chưa có chuyến bay sang Nga, mặc dù ở Nga đã có thông tin về vaccine V. Trên các phương tiện truyền thông của Việt Nam vẫn đọc là vaccine 5, song thực ra nó là V, viết tắt của chữ Victoria. Nhưng hiện vẫn đang thử nghiệm giai đoạn cuối cho 40.000 người, sắp tới mới sản xuất hàng loạt. Con số hàng loạt tức là phải tới hàng trăm triệu liều. Trước hết ưu tiên dành cho những người phục vụ ngành y đầu sóng ngọn gió, sau đó là quân đội, học sinh vân vân. Mọi người vẫn lo nơm nớp khi xem tin hàng ngày, số người lây nhiễm vẫn chưa thuyên giảm và đợt dịch mùa đông vẫn còn lợn vởn phía trước. Hàng nghìn người Việt Nam tại Nga lại vẫn thấp thỏm ngóng chờ những chuyến bay về nước sắp tới. Mặc dù trải qua nhiều năm vất vả mưu sinh, nhưng nhìn chung cuộc sống người Việt tại Nga sau năm 2010 khá ổn định. Số người có thẻ xanh và hộ chiếu Nga tăng đều. Nhiều gia đình đã có thể mua căn hộ và định cư lâu dài ở Nga. Nhưng dịch Covid-19 đã thay đổi, làm suy thoái nền kinh tế và cuộc sống của cả nhân loại. Và dĩ nhiên, cộng đồng người Việt tại Nga đã chịu ảnh hưởng rất nặng nề. Nếu tính từ năm 1981, khi có hơn 210.000 người Việt sang lao động và hợp tác ở Liên Xô, đến nay đã gần 40 năm, đã có tới 3 thế hệ sau khi Liên Xô tan rã. Những người Việt trú lại ở nước Nga mưu sinh chủ yếu bằng nghề kinh doanh ở các chợ, làm xây dựng nhỏ, làm nông trại và dịch vụ vân vân. Khoảng từ sau năm 2010, các cơ sở may mặc của người Việt phát triển và lan rộng ở nhiều tỉnh thành quanh thủ đô Moscow, tạo nên một phương thức làm ăn mới, thu hút được hàng ngàn lao động có tay nghề. Mặc dù có rất nhiều điều tiếng do sự thiếu minh bạch về thuế, vệ sinh môi trường, không đăng ký thương hiệu, an toàn lao động không đảm bảo và sử dụng lao động chưa hợp pháp, nhưng nhìn chung, các xưởng may mặc của người Việt đã tạo nên một nguồn sản phẩm, tạo công ăn việc làm cho người lao động và có thể nói là đem đến thu nhập đáng kể cho các chủ xưởng. Khi xảy ra cấm vận, dân Nga thu nhập sút kém đi, do đó họ chỉ quan tâm tới cái ăn, thực phẩm hàng ngày, cái mặc nói đúng hơn là quần áo, giày dép, mặt hàng kinh doanh chủ yếu của người Việt, đối với họ chưa phải là cấp thiết. Các chợ hàng vải của người Việt Nam, lưu lượng mua bán giảm hẳn, các xưởng may buộc phải thu hẹp lại và giảm bớt năng suất. Trước tình hình đó, cái ló khó cái khôn, nhiều chủ xưởng may trước nguy cơ phá sản đã nhanh chóng chọn thuê mặt bằng, tuyển dụng đầu bếp, mở hàng trăm quầy hàng ăn lớn, nhỏ ở thủ đô Moscow và các thành phố khác. Món chủ lực của nhà hàng Việt lâu nay vẫn là phở, nộm, bánh bao, bánh mì pate, cà phê. Còn các nhà hàng nào có mặt bằng tương đối rộng thì kinh doanh cơm bữa cho các đoàn du lịch, khách Tây và khách vãng lai. Mùa hè năm 2019, năm làm ăn bận rộn nhất của ngành du lịch, các nhà hàng người Việt đông khách đến nỗi các công ty phải đặt chỗ trước cả tuần. Cứ ngỡ cảnh này sẽ tiếp diễn thì các cửa hàng ăn Việt có thể sánh vai với các cường quốc ẩm thực tại Moscow như nhà hàng Nhật và nhà hàng Ý. Nhưng người tính không bằng trời tính, đùng một cái, đại dịch Covid-19 ập xuống. Tất cả các nhà hàng ăn bị đóng cửa, chợ ngừng hoạt động, hàng ngàn người mất việc. Ngoài chợ thì hàng mùa đông tồn đọng, nợ nần lẫn nhau. Tại các nhà hàng ăn thì các thiết bị bỏ xó, hư hỏng không biết bao nhiêu thực phẩm tươi sống. Trong suốt thời kỳ giãn cách, các quầy hàng ăn nằm trên các phố, trong các trung tâm thương mại, trong các chợ Nga, thậm chí trong trung tâm đa chức năng Hà Nội Moscow, nghĩa là nơi tập trung người Việt đông đúc nhất, đều đóng cửa im ỉm. Đa số nhân viên nhà hàng mất việc không lương, các chủ nhà hàng thì lo liên hệ với các chủ kho thuê mặt bằng và chính quyền báo cáo xin hỗ trợ giảm thuế. Mãi đến cuối tháng 6, các nhà hàng mới được phép mở cửa, nhưng chỉ phục vụ cho khách mang suất ăn đi, không được phục vụ ăn tại chỗ, nên thu nhập chẳng có là bao. Một số chủ nhà hàng năng động hơn thì ship hàng cho khách đặt qua online, nhưng thường là tiền vá quá tiền may, trừ công xá đi đường, rồi chẳng còn được là bao nhiêu. Cầm cự một thời gian cho đến thời điểm hiện nay, sang đến mùa thu rồi, số người nhiễm virus ở Nga đang có dấu hiệu tăng trở lại, vắng khách ăn, rất nhiều nhà hàng ăn đứng trước nguy cơ phá sản, phải trả lại mặt bằng, có nghĩa là hàng ngàn nhân công sẽ thất nghiệp, ngày mai sẽ ra sao chưa thể nào biết được.
Hoạt động kinh doanh chủ yếu của người Việt ở Nga gần 40 năm qua chủ yếu là buôn bán tại các chợ hàng vải. Sau khi chợ Vòng bị xóa sổ, hàng chục ngàn người Việt dạt về 3 chợ Liublino, Sadovod và chợ km 19 nằm trên đường vòng tròn lớn MCAT. Dường như việc kinh doanh của các chợ quyết định cho các mô hình hoạt động khác như dịch vụ, xây dựng, nông trại và may mặc vân vân. Khi hàng hóa bán tốt thì sự vận hành các mô hình ăn theo đó cũng sôi động hẳn lên. Nhưng khi các chợ liệm đi vì đại dịch 19, hàng trăm quầy hàng đóng cửa theo lệnh của chủ chợ, người buôn bán không có lấy một nguồn thu nhập nào. Những ai có lương khô dự trữ thì yên tâm, còn ai rơi vào cảnh giật gấu vá vai thì cơ khổ. Ngoài chi tiêu ăn uống, thuốc thang, con cái học hành, còn phải thanh toán tiền nhà hàng tháng. Nên nhớ nước Nga không phải là Mỹ, là Canada, nên người Việt không có một sự hỗ trợ vật chất nào, có tiền thì tiêu, không có thì vay mượn hoặc kêu gọi viện trợ từ người thân trong nước. Cơ may, các chợ cho mở cửa trở lại vào những ngày cuối hè, lúc dân Nga chuẩn bị mua sắm vật dụng cho con em quay trở lại trường hoặc tranh thủ nghỉ ngơi ở ngoại ô trước khi trời trở lạnh. Nên bà con ở các chợ tranh thủ chấp thời cơ, bất chấp cảnh báo về lây lan virus, cũng vớt vát quay lại, mua bán kịp thời vụ, vào cữ chớm thu. Thời điểm này năm ngoái, các công ty du lịch Việt hoặc các công ty liên doanh đang vào mùa thu hoạch, mỗi chuyến bay có tới 3 hoặc 4 đoàn khách Việt Nam sang đón mùa thu vàng của nước Nga tại các điểm du lịch như Điện Kremlin, Quảng trường Đỏ, Đồi Chim Sẻ, công viên Kolomenskoye, vân vân. Từ sáng đến tận chập tối, dòng người du lịch nườm nượp nối đuôi nhau đi tham quan, những hướng dẫn viên làm việc liên tục đến phờ phạc. Nhưng năm nay, các công ty du lịch đã phải hủy hàng trăm tour từ sau Tết, chấm dứt hợp đồng với các hãng xe, hủy toàn bộ vé máy bay, thanh lý tiền nong với các khách sạn, hủy chương trình với các điểm tham quan. Sau khi hết lệnh giãn cách, một số công ty lên kế hoạch khai thác du lịch nội địa hoặc tham quan trong thành phố, nhưng sự hưởng ứng của bà con rất dè dặt vì người ta lo sợ lây nhiễm. Có lẽ duy nhất có công ty ATN ấn tượng Nga là có một số hoạt động thành công khi mạnh dạn khai thác hàng chục tour thăm vành đai vàng và tham quan các thành phố, được coi là danh thắng bậc nhất của nước Nga. Nhưng nhìn chung, một không khí khá ảm đạm bao trùm vì không tìm ra hướng đi khả dĩ và thích hợp. Dùng hai từ khó khăn chắc chắn sẽ không thể diễn đạt hết được tình hình của bà con người Việt trong giai đoạn này, chỉ có thể diễn tả cái khó bó cái khôn như người xưa vẫn nói. Tuy nhiên, từ xưa tới nay, người Việt luôn sống bằng hy vọng và vẫn tin rằng sắp tới khi dịch Covid-19 bị đẩy lùi, đường bay quốc tế khai thông, sự thông thương của hai nước được kết nối, nền kinh tế nước Nga nhanh chóng phục hồi, cuộc sống của cộng đồng người Việt chắc chắn sẽ từng bước đi vào ổn định. Các bạn thân mến, đại dịch Covid-19 vẫn còn nhiều diễn biến khó lường, mỗi chúng ta hãy cố gắng giữ gìn sức khỏe, mong cho dịch bệnh sớm qua đi, chúc tất cả mọi người bình an. Chúng tôi xin khép lại video tại đây, cảm ơn các bạn đã theo dõi và đồng hành. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.